Hello mọi người, chào mừng mọi người đến với channel của Duyên. Ngày 11 tháng 12 vừa rồi thì Capitaland Việt Nam đã càn quét khu Nam Sài Gòn bằng một cơn bão mang tên Celesta Haze Nhà Bè. Thì hơn 750 căn hộ đã được mở bán trong một ngày và chào đón hơn 98% các giao dịch thành công. Thú thật với mọi người thì Duyên cũng chốt xương được 6 căn ở đây. Nhưng mà Duyên cũng chỉ mới xem thông tin dự án bằng brochure với lại các giấy tờ nọ kia thôi. Duyên chưa có xem video clip giới thiệu dự án nữa. Thì hôm nay chúng ta cùng xem và khám phá lý do vì sao mà dự án Celesta Haze Nhà Bè đã mang đến cơn sốt khủng khiếp như vậy nha. À quên, video clip này hôm nay được tài trợ bởi một ly ô long sữa ít đường, ít ngọt, ít sữa đặc, ít đá bởi Phúc Long. Bây giờ cùng xem thử video nha. Trời màu xanh, xanh quá trời xanh luôn, quá trời xanh nước mát luôn. Đây là cái khu sảnh đón nè, sảnh chờ để mà trước khi bước vào căn hộ. Một cái khu vực lễ tân cực kỳ rộng và thoáng luôn mọi người, như là khách sạn vậy á. Executive Entertainment Lounge, dạo này Duyên thấy có nhiều dự án có cái phòng đãi tiệc này lắm. Cái khu vực này cực kỳ thích hợp mà để chúng ta có thể mời bạn bè hoặc đối tác về ngồi ở đây chill hoặc là bàn công việc. Vì đặc biệt là trong thời điểm dịch bệnh, nếu mà mọi người ngại ra ngoài tiếp khách hàng. Wow. Cái gì đây? Trời ơi, cái hồ bơi xanh mướt mát, cái gì mà quá trời hồ luôn á mọi người. Trời ơi, nhìn cái màu xanh của cây kìa, y như là mấy cái resort ở bên Singapore vậy đó. Quá là đã luôn. Quá mê. Jungle Playground, có khu vực sân chơi dành cho trẻ em. Nếu mà bố mẹ nào mà quá bận rộn với công việc mà cuối tuần không đưa các bé đi ra công viên được thì chỉ cần một nút thôi, ngay tại thang máy xuống tầng trệt là sẽ có thể cho các bé chơi ở đây rồi. Dễ thương quá. Jungle Water Park, hồi nãy Duyên thấy quá nhiều hồ bơi luôn, thì ra là có cái hồ này. Hồ bơi của trẻ em bình thường thì đâu có mấy cái đồ chơi này đâu mọi người. Trời, có cầu tuột, có tiểu cảnh, mấy bé chắc cực kỳ thích luôn á. Duyên nhìn Duyên còn thích nữa là Jacuzzi Retreat. Trời ơi, dễ thương quá, đẹp quá, nhìn nó rất là ạt, rất là nghệ thuật mọi người. Tại bình thường như thấy mấy cái khu vực mà có jacuzzi thì mấy cái hồ tròn tròn hoặc vuông vuông thôi. Ở đây thì chủ đầu tư Capitaland họ thiết kế hình giống như tổ chim vậy đó. Trời ơi, đúng kiểu như cảm giác như đang đi nghỉ dưỡng ở những cái khu resort 5 sao cao cấp vậy á. Quá là đẹp. Nhìn là muốn vô ngâm mình liền luôn á. Aqua Gym. Wow, thật sự bình thường á, vô tập gym á là đã mệt lắm luôn rồi, bây giờ còn có cái máy đạp xe dưới nước nữa. Cái máy này đạp chắc tốn hao nhiều calo, chắc nhanh ốm lắm luôn. Còn gì nữa đây? 63m lap pool, một cái hồ bơi lười dài 63m mà bề ngang nó rộng nữa mọi người. Thường ha, những cái dự án khác mà Duyên bán thì Duyên thấy hồ bơi nó khoảng tầm 25-30m là đã gọi là dài lắm rồi, đúng tiêu chuẩn hồ bơi Olympic luôn. Nhưng mà cái hồ bơi này thì quá xuất sắc, bơi không biết khi nào mới hết luôn, bơi chắc mỏi tay mỏi chân luôn. Quá đã, nhìn là muốn xuống bơi liền luôn mọi người. Chúng ta có gì nữa đây? Phòng gym 24/7, phòng boxing nữa. Bình thường á, những cái người mà đi làm mà trái múi giờ thì rõ ràng là phòng gym đến tận 10 giờ đóng cửa rồi thì không có cái thời gian để mà tập gym nhiều hơn. Thế phòng gym 24/7 thì thoải mái, tha hồ mà giảm cân, tha hồ mà tập tạ. Đây là thiết kế của căn hộ 3 phòng ngủ. Thật ra nếu mà nói về cái thiết kế của căn hộ bởi Capitaland thì không có gì phải bàn cãi rồi. Hơn 6 năm làm nghề và Capitaland là một trong những chủ đầu tư yêu thích của Duyên. Tất cả những cái khu vực trong nhà đều được tối ưu hóa ánh nắng tự nhiên bởi cái hệ cửa lùa
ra ban công và cái hệ cửa kính cực kỳ rộng luôn. Chỉ cần mở hết cửa ra và mở hết rèm ra thì ban ngày thậm chí mình không cần mở máy lạnh và mở đèn nữa, nhà sẽ rất rất thoáng. Nhìn thích quá mọi người ơi. Chúng ta có một cái khu vực đọc sách ở trên không nè, rồi cái khu vực xích đu giống như là cái sân ở trên không. Trời ơi, cái sân tập yoga cũng ở trên không luôn nè mọi người. Đẹp quá, nhìn đúng như là những cái khu resort bên Sing, quá mê mẩn. Những cái tiện ích trên không nãy giờ là nó nằm tại cái tầng 13, ngay chỗ cái khu vực sân vườn ở đây nè. Đó, tức là bên cạnh cái tầng trệt tập trung quá nhiều hồ bơi thì những cái mảng xanh lá, những cái nhiều cây xanh còn lại thì tập trung tại tầng 13 Sky Garden này. Quá là đã. Nhìn cái facade mặt ngoài của dự án này thì có một điều Duyên nghĩ rằng là mọi người sẽ không lo ngại, đó chính là về tính riêng tư. Tại vì thường á, có một số dự án căn hộ Duyên thấy là nhiều cái tòa nhà sẽ được xây đối diện lẫn nhau, thì nhiều khi mình ở trong nhà á, có những cái bất tiện mình sẽ luôn luôn phải đóng rèm tại mình sợ những hàng xóm nhìn vào trong nhà mình. Nhưng mà với thiết kế như vậy của Celesta Hay thì chắc chắn có mở toàn rèm ra thì cũng không lo lắng vấn đề đó nữa. Quá là thoáng, mật độ cho 752 căn hộ này cực kỳ đã. Đẹp quá. Thật sự chủ từ cái Poland chưa bao giờ làm Duyên thất vọng. Ok, nãy giờ là mình đã đi qua phần tiện ích. Bây giờ thì tới thiết kế căn hộ, không biết nó có gì đặc biệt mà lại thu hút nhiều khách hàng như vậy. Duyên thấy là đối với Duyên ha, có 3 điểm. Thứ nhất là về thiết kế mặt bằng tầng, tức là trên một cái mặt bằng tầng căn hộ thì các căn hộ không có xây sát cạnh nhau và mình có thể hạn chế tối đa được tiếng ồn từ những nhà bên cạnh. Ở đây Duyên hay gọi là căn hộ thiết kế đơn lập với song lập, tức là cứ 2 căn xây liền kề với nhau, xong rồi có khoảng cách ra rồi mới đến 2 căn khác, thì mình không có lo cái tiếng động từ những cái khu vực sinh hoạt riêng tư như phòng ngủ ảnh hưởng đến nhà hàng xóm hoặc là điều ngược lại. Còn điểm thứ hai thì chi tiết trong một cái bố cục trong một cái căn hộ thì Duyên thấy là như một cái căn 2 phòng ngủ lớn 87 m2 ở đây ấy, khi chúng ta bước vào cái cửa chính căn hộ thì bên tay trái là khu vực bếp mở, thì có thể nhiều khách hàng sẽ lo lắng về cái việc nấu ăn nặng mùi. Đặc biệt ví dụ như Duyên thì Duyên cực kỳ thích ăn bún bò luôn, nấu bún bò chắc nó bay mùi hết cả nhà. Nhưng mà không, kế bên cái bếp này chúng ta có một cái khu vực sân phơi, và khu vực sân phơi này là mở được thiết kế chặn bởi những cái lam trắng, và khi mà mình nấu những cái món nặng mùi mình chỉ cần mở rộng cái cửa này ra thôi thì gió ở ngoài đối lưu vào sẽ đẩy hết những cái mùi thức ăn nặng mùi ra khỏi bên ngoài. Cái điểm thứ ba Duyên thấy rất là nhỏ, nhưng mà nếu mà những ai mà đã từng ở căn hộ một khoảng thời gian dài rồi á thì sẽ đau đầu với điểm này. Đa phần các căn hộ chung cư thì cái khu vực phòng tắm á, nhà vệ sinh á, sẽ không có thông gió được mà sử dụng cái quạt hút mùi. 1-2 năm đầu thì chắc là nó ổn, nhưng mà năm thứ 3, năm thứ 4 lỡ đâu cái quạt nó hư á, hoặc là nó gặp vấn đề gì đó thì cái toilet của mình sẽ rất là dễ bị nặng mùi. Thì ở đây tất cả những cái nhà vệ sinh trong các căn hộ của Celesta Hay đều có những cái cửa sổ nhỏ để mà thoát mùi ra bên ngoài mà không cần sử dụng quạt hút mùi, đỡ tốn điện. Đó cũng là một điểm cộng. Nhưng mà bên cạnh đó thì Duyên thấy còn một số điểm mà mọi người sẽ hơi cân nhắc khi mà chọn mua dự án này. Về phí quản lý đi, thì Duyên cũng có nghe một số khách hàng hỏi là quá nhiều tiện ích như vậy thì không biết phí quản lý có cao hay không. Nhưng mà Duyên nghĩ là nó sẽ đáng, tại vì ở tại căn hộ mà có tất cả những tiện ích như một khu resort nghỉ dưỡng thì đâu cần đi ra ngoài để mà hưởng thụ những cái tiện ích khác đâu. Còn cái điểm thứ hai đó là về vị trí. Như một cư dân của khu Nam Sài Gòn nhiều năm rồi thì không nói, nhưng mà những ai mà chưa bao giờ định cư hoặc là ít khi đến khu Nam thì sẽ cảm thấy là với cái khoảng cách địa lý 9 km từ trung tâm thành phố về Celesta Hay thì có vẻ là hơi xa. Nhưng mà với cái chính sách giãn dân mới của thành phố Hồ Chí Minh và cộng thêm là cái quỹ đất trong trung tâm ngày càng khan hiếm á, thì Duyên tin chắc rằng giá trị của Celesta sẽ tăng nhiều trong tương lai. Cái điểm thứ ba mà Duyên cũng hơi lo lắng về Celesta đó chính là về giao thông. Duyên có nghe nhiều khách hàng nói là đi từ trung tâm về quận 7 thì kẹt xe. Thật sự ra thì Duyên ở quận 7 mà Duyên đi làm ở trung tâm hay là quận 2 rồi đó thì Duyên cũng bị kẹt xe. Nhưng mà hiện tại đó thì có khá nhiều công trình hạ tầng giao thông, ví dụ như là cái hầm chui Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Hữu Thọ đang được xây dựng rồi, và cái việc mở rộng đường Nguyễn Hữu Thọ về sau này nữa thì chắc chắn là sẽ giảm thiểu được cái mật độ
kẹt xe trong tương lai. Tại vì đến 2024 Seletar mới bàn giao mọi người. Và cái điểm cuối cùng làm Duyên cũng hơi cân nhắc, đó chính là về giá bán. Với cái mức giá trung bình là từ 52 cho đến 58 triệu một mét vuông á, thì Duyên không nói đây là mức giá rẻ, nhưng mà với những cái điểm cộng mà Duyên đã liệt kê ở trước đó thì Duyên nghĩ rằng Seletar xứng đáng với mức giá này. Mặc dù có những cái điểm trừ như vậy, nhưng mà đánh đổi lại là chúng ta có những cái tiện ích và những cái ưu điểm trước đó mà Duyên đã liệt kê, thì Duyên đánh giá là dự án này đáng để đầu tư và định cư nha mọi người. Hy vọng là video này có ích cho mọi người. Sau này thì Duyên sẽ ra thêm nhiều video nữa review về những dự án trong tương lai như thế này. Hy vọng là mọi người ủng hộ nha. Cảm ơn mọi người.